Alo. Alo, anh qua chưa anh Mung? Màn đét ơi, đám giỗ thì từ từ tao qua. Mày làm cái gì hồi sáng giờ mày điện mày hối tao hoài vậy? Trời đất ơi, khách khứa người ta vô bàn sẵn hết trơn rồi, đợi có mình ông qua đó. Mà ông làm gì ông cà mò vậy? Bộ vợ ông không cho đi hay gì hả? Cái gì? Mày nghĩ anh mày sợ vợ tới như vậy luôn hả? Xin lỗi mày à. Anh của mày nè, muốn đi nhậu chừng nào thì đi, muốn về chừng nào thì về. Vợ tao mà hó hé một tiếng nha, tao đấm không chụp phát nào luôn á. Vậy thôi nha, chút nữa tao qua. Đã không em? Cũng tạm được. Hồi nãy á, tôi nghe đám vợ không trượt phát nào mà. Đâu có đâu, anh nói giỡn đó. Ý của anh á là đấm bóp cho em á, chứ sao anh dám đấm em được. Biết vậy á thì tốt. Vô chuẩn bị mà đi đám đi. Nha, cảm ơn vợ nha.